Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Chè bột lọc là một món chè hầu như ai cũng đều yêu thích. Hana có chia sẻ rất là nhiều món chè bột lọc khác nhau. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một cách làm món chè bột lọc vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để chuẩn bị phần rau câu ăn kèm, Hana sử dụng 1,2 lít nước và 12 gram bột rau câu dẻo. Mình sẽ cho vào son, vừa cho vừa khuấy, tránh rau câu bị đóng cục. Mình sẽ để phần rau câu này một bên cho rau câu nở. Để làm phần bột lọc thì Hana dùng 80 gram bột năng và 20 gram tinh bột khoai tây. Tinh bột khoai tây giúp cho bột năng bớt dai. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình có thể dùng hoàn toàn bột năng cũng được. Sau đó mình sẽ rây cho hỗn hợp thật là mịn. Thêm vào 1 muỗng canh đường cát nâu, 80 ml nước. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên. Không biết có cô bác, anh chị và các bạn nào giống như Hana, khi Hana nhồi bột năng với nước sôi thì khi được khi không. Vì vậy bột năng này Hana không nhồi mà mình sẽ đem đi khuấy. Cho vào chảo 1 muỗng cà phê dầu ăn. Mình sẽ tráng đều phần dầu này ra, rây hỗn hợp bột vào chảo và bắt lên bếp khuấy ở lửa vừa và nhỏ. Cô bác, anh chị và các bạn cứ khuấy liên tục như vậy cho tới khi hỗn hợp sệt lại. Khi bột bắt đầu đóng ở đáy chảo thì mình sẽ ngưng khuấy. Mình dùng cái phới dẹp hoặc là một cái sạn gỗ, mình đẩy bột từ ngoài vào. Cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột nước trong chảo. Cô bác, anh chị và các bạn mình làm như vậy thì phần bột lấy trùng không bị chín. Nếu cô bác, anh chị và các bạn khuấy theo vòng tròn thì phần bột năng bị chín và nó sẽ bị co lại, khó tạo hình. Sau khi phần bột nước không còn trong chảo nữa thì mình sẽ tắt bếp. Sau đó thêm 1 muỗng cà phê bột năng để chống dính cho bột. Lúc này bột vẫn còn nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình sẽ nhồi bột thành một khối dẻo mịn. Đây là cách nhồi bột năng Hana cảm thấy đơn giản nhất và lúc nào cũng thành công. Không sợ lúc bột bị ốc trâu, lúc bột bị chín quá. Phần bột bây giờ rất là dẻo mịn nhưng vẫn còn nóng ấm. Bọc kín khối bột lại và để cho bột nguội trước khi tạo hình. Để tạo hình những viên chè bột lọc, cô bác, anh chị và các bạn có thể chia lớn nhỏ tùy ý. Trong khi tạo hình, mình nhớ áo thêm một lớp bột năng. Làm như vậy thì những viên chè bột lọc sau khi luộc xong sẽ bóng đẹp hơn. Sau khi tạo hình xong thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ rây để loại bỏ phần bột thừa. Trong lúc tạo hình những viên chè bột lọc, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ khuấy đều dòng nước, rồi mới cho phần bột vào. Mình làm như vậy thì bột không bị đóng cục ở đáy. Và nấu cho tới khi tất cả những viên bột nổi lên mặt nước. Sau đó hạ lửa nhỏ, nấu thêm 10 phút nữa để cho những viên bột này được mềm dẻo hơn. Sau 10 phút, khuấy đều lên và tắt bếp. Đậy nắp lại và ủ bột thêm khoảng 10 phút nữa. Mình làm như vậy thì những viên chè sẽ mềm và ngon hơn. Sau 10 phút, vớt những viên chè này cho vào tô nước lạnh đã chuẩn bị sẵn. Bây giờ thì mình sẽ đi nấu phần rau câu ăn kèm. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều lên và đậy nắp lại nấu cho tới khi rau câu sôi.
Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ nắp ra để tránh rau câu bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi thì mình sẽ nấu thêm khoảng 5 phút nữa để rau câu tan hoàn toàn. Sau đó thêm vào 80g đường cát, khuấy đều và nấu cho tới khi đường tan hoàn toàn. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho sạch bọt để rau câu của mình được trong và đẹp hơn. Để tạo những viên chè bột lọc có nhân trắng bên trong, Hana sử dụng 100g nước rau câu, thêm vào 30g nước cốt dừa, khuấy đều lên và đổ ra khuôn nhỏ để cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Để cho những viên chè bột lọc được ngon và đẹp mắt hơn thì Hana sử dụng một khuôn làm đá. Mình sẽ cho phần rau câu vào khuôn, sau đó xếp đều phần bột lọc lên trên. Mình tạo hình như vậy thì những viên chè bột lọc sau này ăn vừa dai dai dẻo dẻo rất là ngon và màu sắc cũng rất là đẹp. Thêm một ít rau câu nữa để cho đầy khuôn và đóng nắp lại. Để những viên rau câu này được tròn đều, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng vật nặng để đè lên. Phần rau câu nước cốt dừa bây giờ đã đông đặc hoàn toàn, mình sẽ đi cắt thành viên nhỏ. Rau câu còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đun nóng trở lại. Để làm những viên bột lọc trân châu màu trắng, Hana sử dụng khuôn đá bi nhỏ hơn và tạo hình giống như những viên bột lọc lúc nãy. Phần rau câu còn lại thì Hana sẽ khuấy đều và cho thêm vào 100ml nước lá dứa. Sau đó cô bác, anh chị và các bạn có thể tạo hình theo ý thích tùy gia đình của mình nha. Trong khi chờ rau câu nguội và đông đặc lại hoàn toàn thì mình sẽ đi nấu phần nước dừa ăn kem. Đun sôi 200ml nước. Khi nước sôi thì mình sẽ thêm vào 150g đường cát, và một ít lá dứa nếu có. Không có lá dứa, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bằng vani cũng được. Nấu cho tới khi đường tan thì mình sẽ vớt bỏ phần lá dứa, thêm vào 200ml nước cốt dừa, 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều và nấu cho phần nước cốt dừa này sôi trở lại thì mình sẽ tắt bếp để cho nước cốt dừa thật nguội trước khi dùng. Đây là những viên chè bột lọc của Hana sau khi đã tạo hình xong, có vẻ ngoài rất là dễ thương. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm đúng như những gì Hana chia sẻ thì những viên chè bột lọc này rất là tròn và trông rất là đẹp. Phần rau câu lá dứa thì cô bác, anh chị và các bạn có thể cắt lớn nhỏ tùy ý, hoặc là mình cũng có thể tạo hình hoa cho đẹp mắt hơn. Trong tất cả các món chè thì chè bột lọc là món Hana yêu thích nhất, vì mình có thể thoải mái tạo hình theo ý thích của mình. Chỉ cần làm theo những gì Hana chia sẻ thì cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng nấu món chè bột lọc này vừa nhanh vừa gọn cho gia đình của mình. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều.